Bà xì nào. Ok, xì. Ồ, xì. Yeah, mình thắng. Được. Được chưa? 5. 5 mình sẽ phải rút 5 thanh. 1 2 3 4 và 5. Rồi đây nhé. 4. Tôi 4 thanh. 1 2 Úi xồi. 3 3 đúng 3 4 để mình để xem nó mấy nào. 1 1 Giải cái kia ra để xếp nó vào. Giải cái kia ra kệ nó. Vâng. Được rồi. Đây nhé. 4 1 2 3 Kiếp trời này hơi khó. Đấy thanh đấy. Đấy thanh xem này. Đấy. 4. Thế mình Tiếp tục cái lợi mình. đừng để đây, nó vướng. 5. Chả có vẻ. À đây. 1 1 2 3 3 không được. À 4 4 4 thành nữa bên này chắc an toàn. 5 ông thầy giáo cô khổ 3 3 may mắn từ rút thành đấy. 1 1. nhìn Cuộc thi càng ngày càng căng go. đấy. 2 Rút cái thanh đấy. Thanh nó Hết thời gian nhanh. Từ rút thanh giữa hết thời gian nhanh lắm. cẩn thận nha, đổ nha anh nhé ơi. Anh chắc thế mà vẫn rút được à? thầy chắc Đấy đấy đấy. Thế này. 3 ok 3 Để mình. Ông là thật 3 cũng thế. Ai chả. mình tâm vị rồi 1 Một. viên. đang đến hồi kịch tính. Chuẩn bị đến hồi kịch tính. Không được. Đến hồi kịch tính. thanh đỡ của cô Linh Không ba bài nhá. Phải chuẩn bị tới trước. Cẩn thận đổ anh nhé ơi, đổ đấy anh nhé ơi. Một viên nữa thôi anh nhé ơi. Không rút thanh đấy. Đấy rút thanh này thôi. Đây rồi. đến lúc rồi Không ra một. Vẫn còn đường. 1. Đúng rồi. Rồi để xem có thanh nào nào. Nào, một viên thôi. Cái này phải rút nhanh rồi. Còn mấy thanh một đây mà. Thanh này lỏng nhưng mà sợ lắm. Nó vô lịch xuống đây phát thì ôi rồi ôi. thối Thành căng lắm. Nó lịch sợ phát thì ôi rồi ôi. Nó lịch sợ phát thì ôi rồi ôi. Nó đổ Ôi mắt. ôi. Một. 1 2 1 2 3 mình thua. Toàn rút thanh giữa.